Tôi thì hello anh em, không ai coi MSI à? BO1 hay BO3 vậy ta? Nó view kinh vậy. View nhiều thế. Ừ. Con em nào xem không? Hello Tú Trương nha. Wow, hôm nay mới đi làm về nên online hơi trễ chứ mọi người. Ansama, ủa? Ansama nó mới viết đường nào hả? Baby Captivis. Ui da, là kèo. Cũng không được là kèo à Chu Quy nó khỏe quá. Vãi nồi, nó quýnh cái trên thằng này. Rồi luôn, một mình nó quýnh đôi banh sát luôn. Ui da, không tới nổi Quy rồi rồi luôn. Hey, chào Quy. Phúc An, hello em. Ngày mai anh sẽ lên video mới về sách đấy. Có thể là làm cuốn nghệ thuật đơn giản. Street. Anh này trước giờ đọc hơn 500 cuốn sách với anh, hơn cấp 2 đã đọc hơn 300 cuốn này. Hello Quân Nguyễn. Ủa, ngày mai mình sẽ đọc cuốn này nha mọi người.
The power of simplicity. Sức mạnh của sự đơn giản. A management guide to cutting through the nonsense and doing the thing right. Jack Straw, Steve Briskin. Đâu qua? Đâu rồi? Genji đã cho Jitsu na bụng rồi luôn. Ủa bữa hổm mà video còn sọc nói Jitsu nó để coi sọc nó nói gì. Bữa hổm có một đoạn sọc nó kêu không có một đoạn sọc nó kêu Jitsu là top nãy này mới coi kênh của sọc không? Nó nói gì mọi người? Bữa hổm sọc nó kêu Jitsu là top 3, sau đó nó nhớ lại nó nhớ là có Genji rồi JDG rồi BOG nữa kiểu nữa. Mọi người nhớ nó là ở video nào có ai coi trận đó không? Mọi người có nhớ đó, coi là trận nào không? Có trận màn sọc nó kêu là Jitsu sẽ top 3 ấy, cái cỡ top 3 top 2 luôn. Sao nó nhớ lại nó kêu không phải có JDG nữa kiểu có thứ nó không phải nha. Không mọi người có ai nhớ là nói lúc mà video nào không? Anh em nhớ lúc mà sọc nó nói là video nào không? Nó nói Jitsu top 3 sao nó nhớ, nó sực nhớ lại từ Hàn Quốc á, nó sực nhớ lại từ Hàn Quốc á, nó kêu không phải. Ôi da. The secret power of negotiating. Khó thế. Khó thế. Phải tập trung xem thôi. Có bán hạt cải không anh Nị? Mình có bán hạt cải không? Đâu có hả? Hạt cải không có hạt giống em, mua cây đi em.
Cái đoạn mà họ ông Sọc nói là video nào ta? Phong Nguyễn khẽ không anh chị? Ta hướng nó đọc hồi nhỏ rồi, giờ chỉ đọc lại thôi. Anh nghĩ LBFL sẽ dưới được hay không? Anh này gợi ý vào quyển sách và định hướng tương lai cho bản thân được không? Tự nhiên chọn ly xanh ra. Thì xanh là cách đánh của nó thì nó chọn thôi. Không ai nhớ bữa hổm Sọc nó làm, nó lấy là nó nói video nào không mọi người? The basics of simplicity. Why people fear so much? It can make things simple. It can cloud people's mind. The basic management issue. Information too much can confuse you. Consultant. The source of a lot of nonsense. Competitor. Simply think of them as the enemy. Strategy. It's all about differentiation. Customer orientation. It's a given, not a difference. And your budget. A simple way to maximize your dollar price. Simple guideline to get them right. Leadership issue. Mission statement. All they ask is needless confusion. Leadership is about leading the charge, long-term planning. It's a wishful thinking. Organization, the simpler the better. Marketing, it is turning simple idea into strategy. New ideas, something very simpler. Go. They sound nice, but they accomplish little. Growth, it can be bad for your business. People issues, motivation, efforts alone is not the answer. Self-improvement is the emperor new clothes. Success is about finding a hard to write. The greatest. Being simple will not be easy. In conclusion, simplicity is power is alive. Well, note. Introduction. Some years ago, một vài năm trước, khi mà John Skillen vẫn còn lãnh đạo Apple, anh ấy đã diễn tả một cái anh ấy đã diễn thuyết đó mà tất cả chúng ta đều cho rằng đây là một cái sự quan sát. Brilliant là rất là gọi là sáng suốt. Everything we have learned in the industrial age has tended to create more and more complication. Tất cả những thứ mà chúng ta học ở trong thời đại công nghiệp thì có xu hướng là tạo ra quá nhiều sự phức tạp. I think that more and more people are learning that they have they have to simplify, not complicate. Simplicity, ultimate sophistication. Tôi nghĩ rằng là càng lúc càng nhiều người sẽ học được rằng là họ nên đơn giản hóa chứ không phải phức tạp hóa. Đơn giản hóa chính là triết lý tối thượng. Unfortunately for John, he didn't pay quite enough attention to what he said, and he bet his reputation on an overcomplicated product called the Newton, which was dubbed a personal digital assistant. None of these ways were very simple. The product failed and John was fired. Không lo lắng, không may cho John là anh ấy đã không quan tâm đủ tới những thứ anh ấy nói, và anh ấy coi trọng cái danh tiếng của anh ấy trên những sản phẩm phức tạp gọi là Newton, và nó được nghi ngờ trong việc có thể trở thành một trợ lý cá nhân digital là gì nữa này, digital tiếng Việt gọi là gì này, kỹ thuật số và không có cái nào trong cái này đơn giản cả. Và kết quả là sản phẩm bị fail và John Skillen đã bị sa thải. John Skillen là cái ông có một câu rất nổi tiếng nói với lại Steve Jobs ấy, là anh muốn suốt đời bán thứ nước uống có đường đó, hay là anh muốn thay đổi thế giới. Thế là John Skillen mới bắt đầu mới đi qua
chơi với lại Steve Jobs, xong sa thải Steve Jobs, xong sau đó John Skillen cũng bị sa thải luôn. Nhưng mà but Mr. Skillen were on to something on addressing technology, rapid communication, and complex global economy, and the ever-increasing space of business have created environments that is clouding people mind. Nhưng mà Skillen cũng làm được vài thứ, là trên những cái công nghệ tân tiến nè, đối với những cái giao tiếp mà nhanh chóng nè, đối với những nền kinh tế toàn cầu phức tạp này, và and the ever increasing space of business have created an environment that includes people mind. Và cái sự tăng trưởng của cái nền công nghiệp mà đã tạo ra một cái môi trường mà khiến cho mọi người bị mù mờ đi. Anh Nị có bán loại cây nào để bàn học lọc không khí không? Có cây lưỡi hổ. Cây lưỡi hổ lọc không khí. Ủa sao mọi người vô vậy? Nhiều vậy? Sao mọi người vô kênh tôi nhiều vậy? Hồi nãy thấy đang thấp xuống rồi mà. Mọi người nhớ sub cho kênh sách ta đi tìm nhau nha. Ngày mai mình sẽ tóm tắt cuốn này. Cuốn này là cuốn rất nổi tiếng này, của Jack Straw. Đấy, cuốn này rất nổi tiếng nha. Mọi người sub cho kênh nó đi. Ngày mai sẽ tóm tắt bài học cho mọi người nghe. Bây giờ đọc cái đó. It's no wonder that many companies are turning into one consulting organization after another looking for help and clarity. Or that so many executives are going back to school, are seeking out for the self-help crowd for enlightenment on how to be success, and there is no shortage of people willing to take their money. Không còn nghi ngờ gì nữa, rất nhiều công ty đã tìm kiếm những cái tổ chức cố vấn để tìm kiếm sự giúp đỡ, hoặc là sự rõ ràng hơn, và cũng rất nhiều nhà điều hành đã quay ngược lại trường, hoặc là tìm kiếm những cái cách tự lực ấy, để có thể soi sáng cái con đường làm sao để thành công. Và cũng không thiếu những người sẵn sàng lấy tiền của họ. Cái đoạn này khó hiểu quá mọi người ơi, đậu xanh đó, cái này khó hiểu quá. Well, ladies and gentlemen, business is not that complex. It's just that there are too many people out there making this complex. The way to find complexity is to use simplicity. And Mr. Skillen intimate the future belongs to the simply mind. Và thật ra mấy quý ông quý bà ơi, business này thì nó không có phức tạp đâu, nó là chỉ là quá nhiều người làm cho nó phức tạp thôi. Và cái cách mà để chiến đấu với sự phức tạp chính là trở nên đơn giản. Và Mr. Skillen đã là người dẫn đầu cho cái chuyện rằng tương lai sẽ thuộc về những người có đầu óc đơn giản. In an attempt to gain a perspective on this problem, we went backward to what we thought were simpler times, but we soon learned that no thinker has been preaching about the importance of what simplicity for decades. You will see many of them quoted through the book. In other words, the problem of complexity appears to have always been with us. It's about human condition. Làm gì đó? Chứ đâu đây làm gì? Hả? Tiếp, quay ra. Tiếp, vùng ra. Ủa? Đâu rồi? Nói chung là nó là con người rất là phức tạp, cho nên cái việc mà run business phức tạp là bản chất của con người. This startup does it was time to take another run, doesn't we? A wide use of the complexity that business continues to get swept up in, and to take a simplified look at the basic business practice that are endlessly discussed, written about, consult on, organized over, and sometimes just plain screw up. This effort takes into issue such as leadership and organization, as well as the everyday problem of pricing and marketing. In each case, we try to get the essence of how to get it right. We guarantee you that somewhere in this book you will find insight into how your life can get along simpler and your business more effective. Chúng tôi bảo đảm với bạn rằng ở trong cuốn sách này, bạn sẽ tìm thấy những thứ mà khiến cho cuộc đời của bạn đơn giản hơn và quá trình kinh doanh của bạn hiệu quả hơn. Đừng lừa tôi đọc nha. The basic of simplicity. Some people fear it, but you can begin to think and talk in simple terms. Simplicity, sự đơn giản. Why people fear so much? Tại sao mọi người lại sợ nó nhiều như vậy?
Simple Simon met and P-man go into the fair and say, Simple Simon to the P-man, let me see your wear. Gì ạ? Đây bài thơ. Say the P-man to Simple Simon, sell me for your penny. Say Simple Simon to the P-man, in this I have not any. Đơn giản đó là một biệt tài, mọi người hiểu không? Và mọi người coi bóng đá, người ta cũng nói mà, Thánh Johan cũng nói mà, đơn giản là một biệt tài. Đơn giản bản thân ở đây là một biệt tài rồi. Câu này ai nói quên mất rồi. Câu này hồi nhỏ mình học mình cứ quên hoặc mình cứ bị phức tạp quá vấn đề. Through the years, qua rất nhiều năm thì cái thứ mà được gọi là đơn giản ấy, whenever a plus and spin con simple match on the simpleton were downright negative, it means you were stupid, gullible, and feeble match. It's no wonder that people feel spin simple. Sao anh không thu âm cho chỉnh chứ để tập âm nhiều vậy anh? Chúng ta gọi trong rất nhiều năm thì sự đơn giản bị gọi là ngu nề, nó có mang ý nghĩa tiêu cực này, cho nên là rất nhiều người sợ cái gọi là thiên giản. We call it the curve of simple Simon. Why when psychologists are asked about this fear, they get a little more complex. Khi mà những nhà tâm lý được hỏi về vấn đề này thì họ sẽ khiến cho nó trở nên quá phức tạp. Không ngạc nhiên. Psychologist John Scholar of Institute of Human Relations at Yale University describes 7 kinds of common fear. All of us have some of them. Nhà tâm lý John Scholar của Viện quan hệ con người tại Đại học Yale đã miêu tả 7 loại nỗi sợ cơ bản của con người, và mọi chúng ta đều có một trong những thứ này. Fear of failure, nỗi sợ thất bại. Fear of sex, nỗi sợ tình dục. Fear of self-defense gọi là gì, nghĩa là gì ta? Nỗi sợ tự phòng tự bảo vệ à? Fear of trusting others, nỗi sợ tin tưởng người khác. Fear of thinking, sợ suy nghĩ. Fear of speaking, trứng mập. Không biết tiếng nào mọi người, dễ thương lắm. Mùi thúi với tiếng. Thú à, mùi dễ tiếng. It would appear that's not been simple and not seeking simple solution. Storm from simple 5. Fear of thinking. The problem is that instead of thinking things through for ourselves, we rely on thinking about others. This is why worldwide management consulting business is back to round about 114 billion by the year 20. Cái vấn đề là thay vì suy nghĩ những thứ cho chúng ta thì chúng ta lại dựa vào suy nghĩ của người khác. Đây là lý do, đó là tại sao mà cái ngành công nghiệp tư vấn quản lý toàn cầu được trông đợi sẽ kiếm được 114 tỷ USD trong năm 2000. Ở vô anh biết được cả mọi người. Detail với Big nè. Wow, cho Quy cho mày biết Lysandra như thế nào. Genji. Bà mẹ luôn. I'm standing here in the boring room. Ui da. Một tình yêu đã vượt xa khi bao ngày qua
Tôi đã nhận ra em đã không như là tôi, mà một tình yêu đã dần trôi, con tim lẻ loi đến lúc biết em phải ra đi rồi. Giọt lệ hoen cay bờ mi, ai mong đợi chi, con tim ai cũng sẽ phải một lần đổi thay, để từ đây em là em, tôi sẽ là tôi. Em cứ bước đi con đường em, đường em đi đi giờ đây, cho em tròn lấy. Bạn biết xong chưa? Vô trận chưa? Joey, Hansama, Campuchia. Campuchia. Cái này có nhánh thắng nhánh thua không mọi người? À, ủa cái này có nhánh thắng nhánh thua không vậy anh em? Có mà đúng không? À, có nhánh thắng nhánh thua luôn kìa, đánh dữ vậy. Nhánh thắng nhánh thua dữ vậy. Lấy điện thì lấy điện thoại bằng âm thanh lên nghe chung với anh em cho vui nha. Giờ xem liên minh hay là đọc sách anh em? Để lấy cái điện thoại ra. Đau chân quá đi. Nobita, Naruto, Seiko. Chỉ có mắt được cấm vậy cái gì là có mắt liên quan và liệu mắt được cấm chưa? Như vậy là có mắt được cấm ở thành viên đội tuyển tỷ chủ trong phần dự mùa xanh vẫn còn và họ cũng đang có được thông tin về cái bước đi tiếp theo. Lựa chọn tốt hơn, hãy chọn Nexus. But I will say, if you start to fall behind, you become incredibly useless very, very quickly. It's difficult to actually go into recovery mode on this champion because often then you're forced into building something like a Vamp Scepter, which is just delaying your mythic, or you're forced into shield bow, which is really not ideal. So if G2 can put Dorian behind on that top side, things could look really good for them. At the moment, Hansama and Mickey getting pushed in at the bottom lane. You can see Paze having to auto space away from Mickey as he walked up with the play first, but play pushed in by Doran. Kind of to be expected when you're playing double range matchup. The range that is physical damage tends to be a little stronger. Early flash from Chovy. Caps now alongside Yike can look to regank that mid lane. You can see that Mickey deliberately walked into the lane, showcased his presence, and then said, "Well, Chovy, ball's in your court. What are you going to do?" And he naturally respected that and flashes away to safety. I mean, that's great for G2 though. They didn't actually spend anything and they get that flash, but I do think, you know, he had to flash there on Jovi's side, because if you actually get any stun, you're going to get hook guaranteed. The ignite is going to be enough. Stopwatch is not actually activated yet, so he would definitely be dead there, 100 to 0. So respectful flash, but a great roam from Mickey, and we'll see what G2 can get going with this, because it's so important to have Caps unlocked on the map. He's so good at actually playing from a position of power, and historically that has always been his greatest strength to me, is how he plays the map, how he moves around, and actually facilitates his side lanes when he gets that advantage. Good plans, Flame Shot is good down as well. The light should be able to walk around this one, but they're just trying to turn the damage back onto Mickey. The ignite ticking on Mickey, and he'll fall first. Pace takes him. The light just stood in their face and took the full brunt of G2 bot lane and was still able to flash away. Yeah, it's tough. You know, they couldn't actually quite land those choppers. The light just takes the all in. Look like he just stood past them. I'm not going to retreat. I'll just take this fight here. And able to get that kill on the Pace, who did go for a call start. Toby now just wasting Yike's time. This is fully warded out. They're not sure about it. Will he look for something? Doesn't have a flash, so it would have had to be a flash hook. There's the stun in the Glacial Path. Spectral Maul's going to land as well. Chovy with a great ring across. Keeps himself alive. 1-for-1 in the end as the auto follows him underneath the turret. Chovy continues to
walk away the victor. In all honesty, yes, he will lose his life, but the fact that he could trade 1-for-1, still has the teleport. He had full information on where Yike was. Caps had to commit his flash to the play, and that wave is still in a very good spot for Chovy anyway. Yeah, absolutely. I mean, he goes 1-for-1, so that's after a support roam. That's after a gank from the jungler there. And Mickey, he might just be dead. Pace has the Inferno. Not quite enough with the Q in the end. Mickey flashes to the safety of his tower. Yeah, Mickey looked like he wanted to try to move up and threaten freezing that wave to try to delay the base, but getting a little bit too aggressive. And is going to be punished for it. He'll have to go back to base now. At least Hans will be able to pick up the majority of this CS. But Gen G again out to a really good start here. It's Caps moving up towards top, but that is warded out in the river. And Caps knows it. Doran just started backing off. The vision from Gen G has been immaculate this early game. Just great insight as to where Yike is and what he's been trying to do on the map. Some of that vision will now disappear. It doesn't really matter in the grand scheme of things. We're playing looking for a bit of a trade. You can see small CS discrepancies starting to be built up. Top lane, mid lane. Gen G get themselves a bit of an early. Wanted to talk earlier about that bot lane skirmish too. Remember that Mickey was still in level 2 in that lane because of that roam. So while he did gain an advantage, Gen G having that level lead, were able to come out on top. And oh, nice Hex Flash. Locked in, Hex Flash already. Pay's going to get the rune as well off the Gravitum. Yike's here to try and save his AD carry, but he can't get there in time. Yike goes forward with the Spectral Maw, but can't land it on Delight, and now Mickey just going to have to catch this wave. That one really hurts. Losing the flash and still going down. It's going to put Hans even further behind. The only saving grace is that the kill went to Delight, not actually onto Page, but it's a great Hex Flash hook there to set it up. And Chovy now just going to continue that relentless push down towards mid. As soon as the jungler shows bot as well, you have full raid of freedom to actually just push in these soul lanes here for Gen G. Yeah, it looks like Upset just wasn't expecting that, but a big blunder from him individually. Effectively face checking that brush, and Mickey not being in a position to offer the lantern. Yeah, Hansama caught out a little bit by that. Gen G looking for another bush gank in that bottom lane. Delight has already shown us he can be on point with these hooks. It's actually really interesting. You look at Doran's build, he's building so much for that 1v1. I wonder if he is going to focus even more on the side lane. Of course, it is double AP solo laners, so the null mouse mantle not bad by any means. Right here, there is 6 on Broken Blade. Will he look for the flash? Hook on Pace as well, down towards the bottom side. Flashing forward, he has red white and he wants to fight. Another hook brings him back, and it's a double for the rookie in the bot lane. And he has white guns here, and Yike show top, so he can farm plates as well. He doesn't even have to base here. Normally he would have to get out of there immediately, but he's going to get 2 solo plates after 2 kills. That's essentially a triple kill worth of gold going straight over to Pace there. This guy is going to be so far ahead. I mean, he's closing in on like double the gold now of Hans. Caps is going to try and get something back, but it's not going to convert into anything. The bot lane will be sent mid to catch that wave. Caps going to be catching this wave in bot. But what a difference we're seeing from game 1 to game 2. Haze and Delight with a focus from G2, constantly looking for dives, trying to punish them in a favorable matchup, and now they're getting revenge in the 2 versus 2. G2 trying to find something back in the top lane. Spectral Maw, Doran does still have the flash and will get underneath the tower with it. Delight. There's a minion there, my dude. Targon secured. Yeah, that's what he wanted. Just wanted to stab. Nếu mà bay di du lịch mùa này á, là rất không có đổi không? Gọi là debut mà nhất linh thực thử là chỉ có so với bay di là chỉ còn là Tiger thôi em ạ. Broken Blade kind of forced underneath this tower for most of the laning phase, but Gen G have accrued a 2,000 gold lead largely off the back of their bot side. And they will get a slight advantage up here on that top side. Doran had a really good early buster shot. Keeping that cannon away meant there was no chance of the follow-up. Yike potentially can look for a dive here, but it's going to get warded out. They are denying multiple waves, though. They get that play for him. It's already 2 full waves denied, so this is allowing Broken Blade to catch up. They've also swapped their AD carry and support up towards this top side of the map to make sure they can get the rift out. Caps is left alone down towards the bottom side. Pops the Tibbers to get the stun up. Delight stun locks him up with a knockup, though, and Caps will fall underneath the tower. The rift out will be taken for G2 in response, but overall, Pace and Delight are putting on a show. I mean, Pace is just going to be such a problem. He has 4,700 gold right now. Hansama is at 2,600, and he's about to get solo gold on more plates. So, realistically, could actually be sitting at double the gold of the Jinx on the other side. Jinx does not have any utility to speak of. There's no fallback. Em bắt tay cần sâu luôn. He's got to do lots of damage. G2's only option is to cross map. They're going to drop the Herald top. Broken Blade now becomes the main win condition for G2. Chovy has spotted Mickey out, trying to offer some support in the top lane. But all of this gold continues to be funneled into Pace. You already mentioned it, Azelle. He only continues to grow as a problem. They're going to dive again.
Apps. No all. Needs an EpiPen because he's going to have a peanut allergy in a second as Peanut dives in. The lockdown comes out and Hayes is unstoppable. He tanks the Super Mega Death Rocket, which does not live up to its name. And 5 plates on the horizon for Genji. Yeah, and 3 of the 4 so far have all been solo plates on the Pace. So he's just getting so rich down here. They knew So Kiốt didn't good. have the timbers. He used it MSI on that cần ăn. previous dive to try to clear out the waves. There's just not a threat of a turnaround. Pace is going to stay. Trying to look for that 5th and final play, but the TP will dissuade him. They're getting the Dragon at the same time, though. Genji are just getting everything. I do love Caps, though. It's like, okay, I died under this tower once. Cool. I then died again. TP back to the turret. I will defend it with my life. So far, it's cost him His lives, not his life. lives. True. Yeah. I'm ready to come back. But Genji, as you say, 3,000 gold ahead now. And the gold for G2 sits up towards that top side on Yike, on Broken Blade. But the question is whether they'll actually be able to utilize any of it to get this game back out of Genji's hands. I mean, it's going to be really, really hard, right? You know, yes, Broken Blade does have an advantage, but it's only going to be about 500 gold. It's not a massive one up on that top side, and there are some pretty good disengage options here. You know, trying to fight through that Maokai as the cannon. The Buster Shot is there as well. Coi này, Also, không hay, coi we talked about đi. all these different ways to actually mark this cannon, because really G2 now is looking for that perfect play where you can get in on top of phase, where you can burst him down immediately, get those resets. Because if you can't take phase out of the fight right off the bat, you're just not winning the play. I agree. I think that is the to guard and defend. Crush them. So good. MSI cần ăn. Rồi, thôi đứng rồi. Rất khó khi mình sau vị trí của tập team. Tốc độ phát. Hay lắm không? Rồi. Nói gì đi Sập? Rồi luôn. Chỗ này chắc 3-0 của anh em à. Không chạy đi trời, qua lát quay đi. Anzama gặp bố.
Maxima gặp 4. Wow. Trisana. Nó là Trisana đi top à. Nãy giờ mới để ý à. Doranrin. Rồi nó 9-0 rồi mọi người ơi. 9-0 rồi. 4. Hasama gặp 4. Rồi. Để đấu xíu hết công việc. Vâng. Má ơi nó bắn. Nó bắn banh sát luôn. Có cái lá bưởi gì không? Không có. Dạ không luôn.